Các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn về dòng máy cắt sắt Hitachi chính hãng CC14ST. Tôi vừa mới khui ra khỏi thùng thì các bạn có thể nhìn thấy đây là sách hướng dẫn sử dụng của Hitachi, máy Hitachi Koki Hitachi Koki nha các bạn nha. Đó, máy cắt sắt. Rồi các bạn lưu ý nên đọc sách hướng dẫn sử dụng để chúng ta sử dụng máy được an toàn hơn. Rồi tiếp tục chúng ta sẽ coi xung quanh máy có gì nha các bạn. Tôi sẽ quay cho các bạn xem. Rồi đây là tem Hitachi chính hãng Hitachi Koki nha các bạn nha, Tokyo Japan. Điện áp của nó là 220V, 240V, 50-60Hz và công suất của nó là 2200W. Có thể là công suất 2200W là nó nhỏ, nhưng mà thực sự đối với Nhật Bản thì nó sẽ làm đủ công suất nha các bạn. Đối với một số dòng Trung Quốc nó có thể để cho các bạn là 3000W, nhưng mà thật sự khi mà các bạn làm thì nó thực tế nó chỉ có khoảng 1000, 2000, 3W thôi nha các bạn. Đây chúng ta nhìn kỹ hơn ha. Rồi tôi sẽ quay cho các bạn xem. Đây có tem Hitachi được đính ở trên thân máy luôn các bạn. Rồi đây chúng tôi sẽ mở các bạn xem đá mài ha, đá cắt Hitachi. Mỗi máy sẽ được tặng kèm một đá Hitachi chính hãng nha các bạn nha. Đấy, các bạn có thể tham quan. Và đây là cái cần trục quay, các bạn quay để các bạn siết vật liệu, và có một cái khớp nối nhanh, các bạn chỉ cần lật lên và các bạn đẩy ra đẩy vào rồi các bạn siết thôi, rất là đơn giản các bạn nha. Rồi tôi vừa mới giới thiệu xong cho các bạn về một cái dòng máy Hitachi cắt sắt CC14ST hiện tại giá là 2.590.000. Các bạn có mua thì các bạn có thể comment hoặc là gọi về số điện thoại đang chờ trên màn hình. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn.